COVID-19 hôm nay, gần 24.000 bệnh nhân ra viện, ca mắc mới nhiều ở phía Nam. Ngày 29 tháng 9, cả nước có 23.568 bệnh nhân COVID-19 được ra viện. Số ca mắc mới trong cả nước là 8.758 trường hợp, tập trung nhiều ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai. Tính từ 17 giờ ngày 28 tháng 9 đến 17 giờ ngày 29 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.758 ca nhiễm mới. Trong đó 14 ca nhập cảnh và 8.744 ca ghi nhận trong nước, tăng 4.161 ca so với ngày trước đó tại 33 tỉnh. Thành phố có 4.984 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 4.699, Bình Dương 2.389, Đồng Nai 899, Long An 132, Sóc Trăng 112, Kiên Giang 82, Tiền Giang 68, An Giang 63, Cần Thơ 42, Hà Nam 36, Khánh Hòa 32, Bình Thuận 29, Tây Ninh 23, Bạc Liêu 22, Quảng Trị 16, Đắk Lắk 15, Ninh Thuận 14, Quảng Bình 13, Cà Mau 12, Bình Định 11, Vĩnh Long 7, Gia Lai 5, Hà Nội 4, Đắk Nông 3, Bến Tre 3, Trà Vinh 3, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Phú Yên 2, Quảng Ngãi 2, Phú Thọ 1, Đồng Tháp 1, Đà Nẵng 1, Hải Dương 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Thành phố Hồ Chí Minh 4.322, Đồng Nai 112, Sóc Trăng 112. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 8.622 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 779.398 ca nhiễm, đứng thứ 44 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 7.919 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 774.854 ca, trong đó có 578.330 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 13 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Ninh Bình, Nam Định, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 7 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Bắc Ninh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 384.287, Bình Dương 208.953, Đồng Nai 47.969, Long An 32.343, Tiền Giang 13.951. Về tình hình điều trị, trong ngày có 23.568 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 583.509 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.988 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.845, thở oxy dòng cao HFNC 206, thở máy không xâm lấn 963, thở máy xâm lấn 883, ECMO 25. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 162 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 113, Bình Dương 33, Đồng Nai 3, An Giang 3, Kiên Giang 2, Long An 2, Đồng Tháp 2, Cần Thơ 1, Cà Mau 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Tiền Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 188 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 19.098 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 28 tháng 9 có 1.097.044 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 41.153.041 liều, trong đó tiêm một mũi là 32.171.641 liều, tiêm mũi 2 là 8.981.400 liều. Bộ Y tế cho biết từ nay đến cuối năm, số lượng lớn vaccine COVID-19 sẽ về Việt Nam. Bộ Y tế chỉ đạo các địa phương xây dựng phương án, kế hoạch, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực để triển khai tiêm vaccine với số lượng lớn. Đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên. Tăng độ bao phủ mũi 1 và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian theo quy định.